doctoring sales. A few months ago, Kim Schaefer, sales representative of a major global pharmaceutical company, walked into a medical center in New York to bring information and free samples of her company's latest products. That day she was lucky, a doctor was available to see her. The last rep offered me a trip to Florida. "What do you have?" the physician asked. He was only half joking. What was on offer that day was a pair of tickets for a New York musical. But on any given day, what Schaefer can offer is typical for today's drugs rep: a car trunk full of promotional gifts and gadgets, a budget that could buy lunches and dinners for a small country, hundreds of free drug samples, and the freedom to give a physician $200 to prescribe her new product to the next 6 patients who fit the drug's profile. And she also has a few $1,000 honor area to offer in exchange for doctors' attendance at her company's next educational lecture. Selling pharmaceuticals is a daily exercise in ethical judgment. Salespeople like Schaefer walk the line between the common practice of buying a prospect's time with a free meal, and bribing doctors to prescribe their drugs. They work in an industry highly criticized for its sales and marketing practices, but find themselves in the middle of the age-old chicken or egg question. Businesses won't use strategies that don't work, so are doctors to blame for the escalating extravagance of pharmaceutical marketing? Or is it the industry's responsibility to decide the boundaries? The explosion in the sheer number of salespeople in the field, and the amount of funding used to promote their causes, forces close examination of the pressures, influences and relationships between drug reps and doctors. Salespeople provide much-needed information and education to physicians. In many cases, the glossy brochures, article reprints and prescriptions they deliver are primary sources of drug education for healthcare givers. With the huge investment the industry has placed in face-to-face selling, salespeople have essentially become specialists in one drug or group of drugs, a tremendous advantage in getting the attention of busy doctors in need of quick information. But the sales push rarely stops in the office. The flashy brochures and pamphlets left by the sales reps are often followed up with meals at expensive restaurants, meetings in warm and sunny places, and an inundation of promotional gadgets. Rarely do patients watch a doctor write with a pen that isn't emblazoned with the drug's name, or see a nurse use a tablet not bearing a pharmaceutical company's logo. Millions of dollars are spent by pharmaceutical companies on promotional products like coffee mugs, shirts, umbrellas, and golf balls. Money well spent? It's hard to tell. I've been the recipient of golf balls from one company and I use them, but it doesn't make me prescribe their medicine, says one doctor. I tend to think I'm not influenced by what they give me. Free samples of new and expensive drugs might be the single most effective way of getting doctors and patients to become loyal to a product. Salespeople hand out hundreds of dollars worth of samples each week, $7.2 billion worth of them in 1 year. Though few comprehensive studies have been conducted, one by the University of Washington investigated how drug sample availability affected what physicians prescribe. A total of 131 doctors self-reported their prescribing patterns. The conclusion was that the availability of samples led them to dispense and prescribe drugs that differed from their preferred drug choice. The bottom line is that pharmaceutical companies as a whole invest more in marketing than they do in research and development. And patients are the ones who pay, in the form of skyrocketing prescription prices, for every pen that's handed out, every free theater ticket, and every steak dinner eaten. The fact remains that pharmaceutical companies have every right to make a profit and will continue to find new ways to increase sales. But as the medical world continues to grapple with what's acceptable and what's not, it is clear that companies must continue to be heavily scrutinized for their sales and marketing strategies. Bán hàng y khoa. Cách đây vài tháng, Kim Schaefer, đại diện bán hàng của một công ty dược phẩm toàn cầu lớn, bước vào một trung tâm y tế ở New York để mang đến thông tin và những mẫu sản phẩm mới nhất của công ty cô. Hôm đó cô ấy đã may mắn, một vị bác sĩ đã có mặt gặp cô. Đại diện cuối cùng của Hy đã đề nghị cho tôi một chuyến đi đến Florida. Bạn có gì? Bác sĩ hỏi. Anh chỉ nửa đùa.
những gì được tặng ngày hôm đó là một cặp vé cho một vở nhạc kịch New York, nhưng vào một ngày, những gì Stephen có thể cung cấp là điển hình cho đại lý thuốc ngày nay, một cốp xe đầy những quà tặng quảng cáo và các dụng cụ, một túi tiền có thể mua hết bữa trưa và tối cho một quốc gia nhỏ, hàng trăm mẫu thuốc miễn phí và tự do để một bác sĩ nhận $200 cho việc kê toa thuốc mới của cô cho 6 bệnh nhân tiếp theo phù hợp với hồ sơ thuốc, và cô cũng có một vài $1.000 đút lót để đổi lại có được sự tham gia của bác sĩ tại bài giảng giáo dục tiếp theo của công ty cô. Bán dược phẩm là một bài tập hàng ngày về phán xét đạo đức. Các nhân viên bán hàng như Stephen đi theo con đường giữa thực tiễn chung trong việc mua thời gian của một khách hàng tiềm năng cùng một bữa ăn miễn phí, với việc hối lộ các bác sĩ khi kê đơn thuốc của họ. Họ làm việc trong một ngành công nghiệp bị chỉ trích nặng nề vì hoạt động bán hàng và tiếp thị của mình, nhưng họ thấy mình ở giữa câu hỏi gà hay trứng có trước. Các doanh nghiệp sẽ không sử dụng những chiến lược mà nó không hiệu quả. Vì vậy có phải các bác sĩ sẽ đổ lỗi cho sự lãng phí leo thang của tiếp thị dược phẩm, hay đó là trách nhiệm của ngành công nghiệp để quyết định ranh giới đó? Sự bùng nổ số lượng lớn nhân viên bán hàng trong lĩnh vực này, và số tiền tài trợ thúc đẩy những nguyên nhân của họ, buộc phải kiểm tra chặt chẽ các sức ép, ảnh hưởng và những mối quan hệ giữa các đại diện nhà thuốc và bác sĩ. Nhân viên bán hàng cung cấp thông tin và sự giáo dục rất cần thiết cho bác sĩ. Trong nhiều trường hợp nhiều tờ rơi quảng cáo bóng loáng, những bài báo in lại và đơn thuốc mà họ cung cấp lại là những nguồn cơ bản của giáo dục về thuốc cho những người chăm sóc y tế. Cùng với sự đầu tư mạnh, nền công nghiệp đã đi vào bán hàng trực tiếp. Nhân viên bán hàng về cơ bản đã trở thành chuyên gia về một loại thuốc hoặc nhóm thuốc, một ưu điểm lớn trong việc thu hút sự quan tâm của những bác sĩ bận rộn cần thông tin nhanh chóng. Tuy nhiên, việc đẩy doanh số hiếm khi dừng lại ở văn phòng. Các tờ rơi nhỏ và tờ rơi do các đại diện bán hàng để lại thường được đi kèm cùng những bữa ăn tại các nhà hàng cao cấp, những cuộc họp ở những nơi nắng nóng và ấm áp, và một loạt các tiện ích quảng cáo. Hiếm khi bệnh nhân thấy một bác sĩ viết bằng bút mà không ghi tên của nhãn thuốc, hoặc thấy một y tá dùng một viên thuốc mà không có biểu tượng của công ty dược phẩm. Hàng triệu đô la được chi tiêu bởi các công ty dược phẩm trên các sản phẩm quảng cáo như cốc cà phê, áo sơ mi, ô du và quả bóng gôn. Liệu tiền có được chi tiêu tốt? Thật khó để nói. Tôi đã nhận được những quả bóng từ một công ty và tôi sử dụng chúng, nhưng nó không làm tôi kê đơn thuốc của họ. Một bác sĩ nói, tôi có xu hướng nghĩ rằng tôi không bị ảnh hưởng bởi những gì họ cho tôi. Các mẫu thuốc miễn phí mới và đắt tiền có thể là cách hiệu quả duy nhất để các bác sĩ và bệnh nhân trở nên trung thành với một sản phẩm. Các nhân viên bán hàng trao những mẫu thuốc trị giá hàng trăm đô la mỗi tuần, tương đương 7,2 tỷ đô la trong vòng một năm. Mặc dù một số nghiên cứu toàn diện đã được tiến hành, một nghiên cứu của Đại học Washington đã xem xét mẫu thuốc sẵn có ảnh hưởng như thế nào đến những gì bác sĩ kê đơn. Tổng cộng có 131 bác sĩ tự báo cáo các mẫu thuốc kê đơn của họ, kết luận là có sẵn các mẫu dẫn đến việc phân phối và kê những toa thuốc khác với lựa chọn thuốc ưa thích của họ. Điểm mấu chốt là các công ty dược phẩm như một tổng thể đầu tư nhiều về tiếp thị hơn là họ làm trong nghiên cứu và phát triển, và bệnh nhân là những người trả tiền, theo hình thức giá toa thuốc trên trời, cho mỗi cây bút được trao, mỗi vé dạp hát miễn phí và mỗi bữa bít tết đã dùng. Cuối cùng thực tế vẫn là các công ty dược phẩm vẫn có quyền tạo ra lợi nhuận và sẽ tiếp tục tìm cách mới để tăng doanh thu. Nhưng khi thế giới y khoa tiếp tục vật lộn với những gì có thể chấp nhận được và điều gì không được, rõ ràng là các công ty phải tiếp tục được kiểm tra kỹ lưỡng về chiến lược bán hàng và tiếp thị của họ. Literate women make better mothers. Children in developing countries are healthier and more likely to survive past the age of 5 when their mothers can read and write. Experts in public health accepted this idea decades ago, but until now no one has been able to show that a woman's ability to read in itself improves her children's chances of survival. Most literate women learn to read in primary school, and the fact that a woman has had an education may simply indicate her family's wealth or that it values its children more highly. Now a long-term study carried out in Nicaragua has eliminated these factors by showing that teaching reading to poor adult women, who would otherwise have remained illiterate, has a direct effect on their children's health and survival. In 1979, the government of Nicaragua established a number of social programs, including a national literacy crusade. By 1985, about 300,000 illiterate adults from all over the country, many of whom had never attended primary school, had learned how to read, write and use numbers. During this period,
Researchers from the Liverpool School of Tropical Medicine, the Central American Institute of Health in Nicaragua, the National Autonomous University of Nicaragua and the Costa Rican Institute of Health interviewed nearly 3,000 women, some of whom had learned to read as children, some during the literacy crusade and some who had never learned at all. The women were asked how many children they had given birth to and how many of them had died in infancy. The research teams also examined the surviving children to find out how well nourished they were. The investigators' findings were striking. In the late 1970s, the infant mortality rate for the children of illiterate mothers was around 110 deaths per 1,000 live births. At this point in their lives, those mothers who later went on to learn to read had a similar level of child mortality 105 1,000ths. For women educated in primary school, however, the infant mortality rate was significantly lower, at 80 per 1,000. In 1985, after the national literacy crusade had ended, the infant mortality figures for those who remained illiterate and for those educated in primary school remained more or less unchanged. For those women who learned to read through the campaign, the infant mortality rate was 84 per 1,000, an impressive 21 points lower than for those women who were still illiterate. The children of the newly literate mothers were also better nourished than those of women who could not read. Why are the children of literate mothers better off? According to Peter Sandiford of the Liverpool School of Tropical Medicine, no one knows for certain. Child health was not on the curriculum during the women's lessons, so he and his colleagues are looking at other factors. They are working with the same group of 3,000 women, to try to find out whether reading mothers make better use of hospitals and clinics, opt for smaller families, exert more control at home, learn modern childcare techniques more quickly, or whether they merely have more respect for themselves and their children. The Nicaraguan study may have important implications for governments and aid agencies that need to know where to direct their resources. Sandiford says that there is increasing evidence that female education, at any age, is an important health intervention in its own right. The results of the study lend support to the World Bank's recommendation that education budgets in developing countries should be increased, not just to help their economies, but also to improve child health. We've known for a long time that maternal education is important, says John Cleland of the London School of Hygiene and Tropical Medicine. But we thought that even if we started educating girls today, we'd have to wait a generation for the payoff. The Nicaraguan study suggests we may be able to bypass that. Cleland warns that the Nicaraguan crusade was special in many ways, and similar campaigns elsewhere might not work as well. It is notoriously difficult to teach adults skills that do not have an immediate impact on their everyday lives, and many literacy campaigns in other countries have been much less successful. The crusade was part of a larger effort to bring a better life to the people, says Cleland. Replicating these conditions in other countries will be a major challenge for development workers. Có phải phụ nữ biết chữ làm mẹ tốt hơn? Trẻ em ở các nước phát triển khỏe mạnh hơn và dễ sống sót qua tuổi lên năm khi mẹ của chúng biết đọc biết viết. Hàng chục năm trước, các chuyên gia trong lĩnh vực y tế công cộng đã chấp nhận ý kiến này nhưng cho đến nay chưa ai có thể chứng minh phụ nữ có khả năng đọc viết có thể cải thiện cơ hội sống sót của con cái họ cả. Hầu hết phụ nữ có văn hóa học đọc ở tiểu học, và thực tế học vấn của những phụ nữ này dễ dàng cho thấy sự thịnh vượng của gia đình họ hoặc mang đến nhiều lợi ích hơn cho con họ. Một nghiên cứu lâu năm được thực hiện ở Nicaragua đã loại bỏ những nhân tố này và chỉ ra việc dạy đọc cho phụ nữ nghèo thất học lâu năm, có hiệu quả trực tiếp đối với sức khỏe và sự sống còn của con họ. Năm 1979, chính phủ Nicaragua lập một số chương trình xã hội, bao gồm chương trình quốc gia nỗ lực xóa mù chữ. Năm 1985, có khoảng 300.000 người trưởng thành bị mù chữ ở nước này, trong đó nhiều người chưa từng học tiểu học hay học đọc, viết và học tính toán. Trong thời gian này, các nhà nghiên cứu từ trường y nhiệt đới Liverpool, Viện Y tế Trung Mỹ ở Nicaragua, Trường Đại học Quốc gia Tự trị Nicaragua và Viện Y học Costa Rica đã phỏng vấn gần 3.000 phụ nữ, trong đó một số người đã từng học đọc khi còn nhỏ, một số đang nỗ lực thoát thất học và một số chưa từng đi học. Họ được hỏi về số con họ sinh ra và số con chết khi còn nhỏ. Nhóm nghiên cứu cũng xem xét những đứa trẻ sống sót để tìm hiểu chúng được nuôi dưỡng tốt ở mức độ nào.
Kết quả của các tổ chức nghiên cứu trên gây chấn động. Vào cuối thập kỷ 70 của thế kỷ 19, tỷ lệ trẻ sơ sinh chết là con của các bà mẹ thất học vào khoảng 110 trên 1.000 trẻ. Cũng thời điểm đó, những bà mẹ bắt đầu đi học tại một thời điểm nào đó trong đời, có tỷ lệ con chết chỉ là 105 trên 1.000 trẻ. Tuy nhiên, đối với những phụ nữ đã qua tiểu học, tỷ lệ con chết thấp hơn đáng kể, chỉ 80 trẻ trên 1.000 trẻ. Vào năm 1985, sau khi chương trình quốc gia nỗ lực xóa mù chữ ở Nicaragua kết thúc, số trẻ sơ sinh tử vong được sinh ra từ các bà mẹ mù chữ và trình độ tiểu học duy trì ở mức không thay đổi. Đối với những phụ nữ được học đọc qua chiến dịch, tỷ lệ con chết khi còn nhỏ là 84 trên 1.000 trẻ, giảm 21 trẻ, một con số ấn tượng, thấp hơn so với tỷ lệ con chết của các mẹ mù chữ. Con cái của các bà mẹ biết đọc viết cũng được nuôi dưỡng tốt hơn so với những mẹ không được học hành. Vì sao con của các bà mẹ có học có cuộc sống tốt hơn? Theo nhà nghiên cứu Peter Sandiford của trường y nhiệt đới Liverpool, không ai biết lý do chính xác. Sức khỏe của trẻ không nằm trong chương trình đào tạo các bà mẹ, vì vậy ông và các đồng nghiệp đang xem xét các yếu tố khác. Họ đang làm việc lại với nhóm 3.000 phụ nữ trước đó, nhằm tìm ra liệu các bà mẹ biết đọc viết có biết tận dụng tốt bệnh viện và phòng khám, lựa chọn sinh ít con, sử dụng nhiều quyền lực hơn trong gia đình, học những kỹ thuật chăm sóc trẻ nhanh hơn hay chỉ đơn giản họ biết tự chăm sóc bản thân và con cái họ hơn. Nghiên cứu của Nicaragua có thể đưa ra chỉ dẫn quan trọng cho các chính phủ và tổ chức viện trợ để họ biết cần hướng các nguồn trực tiếp đến đâu. Ông Sandiford nói ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy, giáo dục cho phụ nữ ở bất kỳ lứa tuổi nào bản thân nó là một can thiệp y tế quan trọng. Kết quả nghiên cứu đã hỗ trợ cho sáng kiến của Ngân hàng Thế giới về việc ngân sách dành cho giáo dục ở các nước đang phát triển nên được tăng lên. Không chỉ phát triển kinh tế mà còn cải thiện sức khỏe trẻ em của chính các quốc gia đó. Từ lâu chúng ta đã biết, giáo dục cho phụ nữ mang thai là quan trọng, nhà nghiên cứu Ron Pleland của trường y nhiệt đới và dịch tễ London nói. Nhưng chúng ta đều nghĩ, ngay cả khi bắt đầu giáo dục bé gái hôm nay thì chúng ta vẫn phải đợi nhiều năm mới có kết quả. Nghiên cứu của Nicaragua gợi ý chúng ta nên bỏ qua quan niệm đó. Pleland cảnh báo, nỗ lực của Nicaragua đặc biệt theo nhiều cách nhưng những chiến dịch tương tự ở đâu đó lại không hoạt động hiệu quả. Thực sự khó để dạy người trưởng thành những kỹ năng không mang lại tác động tức thời cho cuộc sống hàng ngày của họ, và nhiều chương trình dạy đọc viết ở các quốc gia khác đã tỏ ra kém hiệu quả. Ông nói tiếp chương trình của Nicaragua là một phần trong nỗ lực lớn hơn nhằm mang lại cuộc sống tốt hơn cho các bà mẹ. Nhân rộng các điều kiện đó ở các quốc gia khác sẽ là một thách thức lớn đối với những người làm công tác phát triển cộng đồng. Persistent bullying is one of the worst experiences a child can face. Bullying can take a variety of forms, from the verbal being taunted or called hurtful names to the physical being kicked or shoved, as well as indirect forms, such as being excluded from social groups. A survey conducted with Irene Whitney found that in British primary schools up to a quarter of pupils reported experience of bullying, which in about 1 in 10 cases was persistent. There was less bullying in secondary schools, with about 1 in 25 suffering persistent bullying, but these cases may be particularly recalcitrant. Bullying is clearly unpleasant and can make the child experiencing it feel unworthy and depressed. In extreme cases, it can even lead to suicide, though this is thankfully rare. Victimized pupils are more likely to experience difficulties with interpersonal relationships as adults, while children who persistently bully are more likely to grow up to be physically violent and convicted of antisocial offenses. Until recently, not much was known about the topic, and little help was available to teachers to deal with bullying. Perhaps as a consequence, schools would often deny the problem. "There is no bullying at this school" has been a common refrain, almost certainly all true. Fortunately, more schools are now saying, "There is not much bullying here, but when it occurs we have a clear policy for dealing with it." 3 factors are involved in this change. First is an awareness of the severity of the problem. Second, a number of resources to help tackle bullying have become available in Britain. For example, the Scottish Council for Research and Education produced a package of materials, Action Against Bullying, circulated to all schools in England and Wales as well as in Scotland in summer 1992, with the second pack,
Supporting Schools Against Bullying, produced the following year. In Ireland, Guidelines on Countering Bullying Behavior in Post-Primary Schools was published in 1993. Third, there is evidence that these materials work, and that schools can achieve something. This comes from carefully conducted before and after evaluations of interventions in schools, monitored by a research team. In Norway, after an intervention campaign was introduced nationally, an evaluation of 42 schools suggested that, over a 2-year period, bullying was halved. The Sheffield investigation, which involved 16 primary schools and 7 secondary schools, found that most schools succeeded in reducing bullying. Evidence suggests that a key step is to develop a policy on bullying, saying clearly what is meant by bullying, and giving explicit guidelines on what will be done if it occurs, what record will be kept, who will be informed, what sanctions will be employed. The policy should be developed through consultation, over a period of time, not just imposed from the head teacher's office. Pupils, parents and staff should feel they have been involved in the policy, which needs to be disseminated and implemented effectively. Other actions can be taken to back up the policy. There are ways of dealing with the topic through the curriculum, using video, drama and literature. These are useful for raising awareness, and can best be tied into early phases of development while the school is starting to discuss the issue of bullying. They are also useful in renewing the policy for new pupils or revising it in the light of experience. But curriculum work alone may only have short-term effects. It should be an addition to policy work, not a substitute. There are also ways of working with individual pupils, or in small groups. Assertiveness training for pupils who are liable to be victims is worthwhile, and certain approaches to group bullying such as no blame, can be useful in changing the behavior of bullying pupils without confronting them directly, although other sanctions may be needed for those who continue with persistent bullying. Work in the playground is important, too. One helpful step is to train lunchtime supervisors to distinguish bullying from playful fighting and help them break up conflicts. Another possibility is to improve the playground environment so that pupils are less likely to be led into bullying from boredom or frustration. With these developments, schools can expect that at least the most serious kinds of bullying can largely be prevented. The more effort put in and the wider the whole school involvement, the more substantial the results are likely to be. The reduction in bullying, and the consequent improvement in pupil happiness is surely a worthwhile objective. Thường xuyên bị ức hiếp là một trong những kinh nghiệm tệ hại nhất một đứa trẻ đối mặt. Bạo lực học đường xảy ra dưới nhiều hình thức. Một là thông qua lời nói, chẳng hạn như bị chế nhạo hoặc bị gắn cho những biệt danh tệ hại. Hai là thông qua hành vi xâm phạm thể chất, điển hình như bị đánh. Ngoài ra còn tồn tại các hình thức gián tiếp khác, ví dụ như bị cô lập khỏi các nhóm xã hội. Một cuộc khảo sát do ông Peter và bà Irene Whitney thực hiện ở các trường tiểu học Anh cho thấy, có đến 1 trên 4 số học sinh thừa nhận là mình đã từng bị bắt nạt, và cứ trong 10 vụ thì có 1 vụ là bị hiếp đáp thường xuyên. Hiện tượng này ở các trường trung học thì ít hơn, trung bình cứ 25 em thì có 1 em thường xuyên bị ức hiếp. Những trường hợp này thường là do người bị bắt nạt có ý định chống cự. Bạo lực học đường là một hiện tượng không thể chấp nhận được. Hiện tượng này có thể khiến cho những đứa trẻ lầm tưởng rằng mình là người vô dụng, và còn làm cho chúng bị trầm cảm. Trong một số trường hợp vượt quá sức chịu đựng thì nạn bạo lực học đường còn dẫn đến tự sát. Tuy nhiên những trường hợp như thế này vẫn chiếm thiểu số. Các em học sinh là nạn nhân của bạo lực học đường khi trưởng thành thường có xu hướng gặp phải khó khăn trong các mối quan hệ xã giao. Còn những bọn chuyên bắt nạt người khác khi lớn lên sẽ có chiều hướng cư xử bạo lực và phạm phải các tội mang tính chống đối xã hội. Dạo trước, chủ đề này vốn không được nhiều người quan tâm. Các giáo viên dường như chẳng muốn nhúng tay vào những tình huống bạo lực. Có lẽ vì thế mà các trường học luôn tìm cách chối bỏ vấn đề này. Điệp khúc ở trường chúng tôi không có hiện tượng bắt nạt lẫn nhau đâu, cứ được lặp đi lặp lại suốt. Dù cho điều này hoàn toàn là dối trá. May mắn thay, hiện nay các trường học đã chịu thẳng thắn tuyên bố rằng, ở trường chúng tôi không mấy khi diễn ra hiện tượng bắt nạt, nhưng nếu nó thật sự xảy ra thì chúng tôi đã có một phương hướng giải quyết nó một cách triệt để. Có 3 yếu tố liên quan đến sự thay đổi này. Thứ nhất là nhận thức về mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Thứ hai chính là sự hiện diện của một số tổ chức ở Anh được thành lập nhằm hỗ trợ giải quyết vấn nạn bạo lực học đường. Ví dụ,
Hội đồng nghiên cứu giáo dục Scotland đã cho lưu hành một gói các tài liệu đến các trường học ở khắp nước Anh, xứ Wales và Scotland vào mùa hè năm 1992. Gói tài liệu đó mang tên Hành động chống lại bạo lực học đường. Một năm sau, hội đồng lại tiếp tục cho lưu hành một gói tài liệu thứ hai có tên gọi là hỗ trợ các trường học ngăn chặn nạn hiếp đáp. Ở Ireland, quyển những nguyên tắc cần áp dụng nhằm đối phó hành vi ức hiếp ở các trường hậu tiểu học được phát hành rộng rãi vào năm 1993. Thứ ba, có bằng chứng cho thấy rằng những tài liệu này thật sự phát huy tác dụng, và các trường học đều đã đạt được những thành quả nhất định. Những thành quả đó được chứng minh thông qua các đánh giá được thực hiện trước và sau khi có sự can thiệp của nhà trường vào các vấn nạn bạo lực do một nhóm nghiên cứu thực hiện. Tại Na Uy, một chiến dịch can thiệp đã được tuyên truyền trên khắp cả nước. Sau đó một cuộc đánh giá được thực hiện ở 42 trường cho thấy, trong khoảng thời gian 2 năm, số lượng học sinh bị hiếp đáp đã giảm xuống còn phân nửa. Cuộc điều tra Sheffield tại 16 trường tiểu học và 7 trường trung học cho thấy hầu như các trường đều thành công trong việc giảm thiểu hiện tượng bạo lực học đường. Các bằng chứng đã chỉ ra rằng, biện pháp cần thiết nhằm đối phó bạo lực học đường chính là phải phát triển các chính sách trong đó định nghĩa rõ bạo lực học đường là gì, phải đưa ra các đường lối cụ thể hướng dẫn cách xử lý tình huống, những bằng chứng nào cần phải giữ lại, cần báo cáo với ai, các biện pháp chế tài nào sẽ được áp dụng. Chính sách này nên được xây dựng thông qua quá trình bàn bạc kỹ càng và khách quan trong một khoảng thời gian nhất định, chứ không phải dựa trên một quyết định do hiệu trưởng chủ quan đưa ra. Các học sinh, phụ huynh và nhân viên phải được tham gia xây dựng chính sách, và các chính sách này cần được tuyên truyền và thi hành trên thực tế. Các hình thức khác nhằm hỗ trợ chính sách cũng có thể được áp dụng. Có rất nhiều phương pháp để đối phó với nạn hiếp đáp thông qua chương trình giảng dạy bằng cách sử dụng video, phim ảnh hoặc văn chương. Các phương tiện này đều nhằm nâng cao nhận thức, và tốt nhất là nên được áp dụng ở giai đoạn mà chính sách mới được phát triển, khi mà trường học chỉ mới bắt đầu quan tâm đến vấn nạn bạo lực học đường. Các phương tiện đó cũng rất hữu ích trong việc thay đổi chính sách cho phù hợp với một số đối tượng mới, hoặc cải tổ chính sách dựa trên những vấn đề phát sinh, nhưng tác động thông qua chương trình dạy học chỉ đem lại hiệu quả nhất thời. Vì thế, phương pháp này nên là một phần của chính sách, chứ không nên đóng vai trò là chính sách thay thế. Ngoài ra chúng ta còn có thể tác động đến cá nhân các học sinh hoặc các nhóm nhỏ, cần phải rèn luyện tính quyết đoán cho các học sinh có khả năng trở thành nạn nhân. Đối với các nhóm học sinh chuyên bắt nạt người khác thì chúng ta có thể áp dụng biện pháp cấm đổ lỗi nhằm giúp chúng thay đổi cách cư xử mà không cần phải tác động trực tiếp tới chúng. Mặc dù vậy, các biện pháp trừng phạt khác vẫn cần được áp dụng đối với các học sinh có xu hướng tiếp tục hiếp đáp người khác. Giải quyết các vấn đề ở khu vui chơi cũng rất quan trọng. Một phương pháp hữu ích là đào tạo những giám thị vào giờ ăn trưa. Những người này có nhiệm vụ phải nhận định xem các trẻ em bị bắt nạt hay chỉ đang đùa giỡn và giúp chúng giải quyết xung đột nếu có. Ngoài ra chúng ta cũng nên cải thiện môi trường khu vui chơi, nhờ đó mà các học sinh sẽ ít bị bắt nạt chỉ vì sự buồn chán hay khó chịu của học sinh khác. Với những bước tiến này, các trường học có thể tin tưởng rằng ngay cả các dạng bắt nạt nghiêm trọng nhất vẫn có khả năng được ngăn chặn. Một khi càng có nhiều nỗ lực được đặt ra, miễn là nhà trường chấp nhận can thiệp giải quyết vấn đề, thì kết quả đạt được sẽ càng triệt để. Việc giảm thiểu vấn nạn bạo lực học đường dẫn đến kết quả là các em học sinh sẽ cảm thấy vui hơn khi đến trường, và đó đương nhiên là một mục đích cao cả.